sâu đục trái này. Đó, các bạn nhìn thấy cái lỗ chưa? Đấy, vừa đúng ánh sáng soi vào luôn. Bên này nữa này. Đấy, nó đùn cái gai của mình này. Đây là góc kia này nhá. Đó. Ở cái chỗ này rõ nhất này. Đó, ánh sáng soi vào là rõ nhất, các bạn chỉ nhìn thấy không? Đấy, siêu giáp màu xanh này. Chắc nhiều nước quá rồi. Rồi, đồng đỏ. Nha, nó nứt rồi, những vết thương hở. Xin chào tất cả các bác anh chị quay lại với Nắng Cho Tây Nguyên TV nhá. Lại là nông dân Tây Nguyên đây các bác anh chị ơi. Thì hôm nay mời các bác anh chị lại tiếp tục đồng hành cùng dàn dịch viên điện tử Đông Con sầu riêng. Thì hôm nay em ra vườn thì quét cho mấy cái gốc sầu riêng các bác anh chị, quét siêu giáp cộng với thằng đồng đỏ để quét dưới cái gốc này cho nó khỏi bị nấm cổ rễ nhá, khỏi nấm xâm nhập lên trên cây. Và đồng thời sẽ xịt canxi bo siêu giáp và chống rụng tầng rời, rồi tăng cường để chỉnh sửa trái. Thì bây giờ nó trái thì nó tương đối rồi, nhưng mà mình cũng vẫn tăng cường nó các anh chị, và đồng thời canxi bo để hỗ trợ cho nó dai chắc hơn. Trong cái khu vườn này thì các bác anh chị cũng đã thấy thì mỗi ngày thì nó sẽ thay đổi mỗi khác đấy. Sầu riêng thì bây giờ càng ngày nó càng phát triển và nhân to hơn. Các bác nhìn thấy một cây này bây giờ nó rậm rạp, trái cũng tương đối là ổn đó. Nếu trái nó phát triển như thế này, sau này mình sẽ bỏ bớt một số nữa là ổn định trong cái vườn trái của mình nha các bạn chị. Và hôm nay ra thì có một hiện tượng như này, các bạn chị có để ý không? Trên một cái cuống này các bạn chị nhìn này, đấy, có hiện tượng là bị rạn nứt cái cuống này nhá. Cái này là hiện tượng là giống kiểu như là dư chất hay là sao này. Đây em cũng nghe tham khảo sơ thì không biết có phải là dư chất rồi nó bị phì nứt cuống ra này không. Nhưng mà nếu mà mình bỏ phân nhiều quá thì nó vẫn bị nứt cuống này, cho anh chị. Tăng cường quá là nứt cái cuống này ra, nó rạn nó nở thì nó vẫn ảnh hưởng đến cái trái nhá. Nhưng mà bây giờ nó nứt ra thì nó thấy chỗ này nó vẫn khô khô này rồi đấy. Đây là một cái hiện tượng trên cây sầu riêng mà hầu hết thì như là những vườn nào mà bỏ phân nhiều hay là cái hàm lượng phân nó có cái chất gì trong đó là nó sẽ phì, tăng cường cái cuống này ra thì nó phì nứt ra các anh chị, để nhanh to trái ấy. Nên nhiều khi mình bỏ những cái phân bón hoặc xịt thuốc mà nó không có hàm lượng cho nó đúng thì mình bỏ nhiều quá dư thì nó sẽ phì ra đấy. Đây là cân đối lại. Một số trái thì nó cũng tự động nó đào thải rồi đấy các anh chị nhìn này. Nhưng trái eo này thì mình bỏ cũng được nhé, nhưng mà bây giờ thì cũng từ từ đã. Để rút kinh nghiệm năm ngoái thì em sẽ chậm lại một xí để cho nó tình hình nó ổn định như thế nào đó là bắt đầu mình mới sẽ tính tới đến cái việc lựa bỏ đấy nhá. Tại vì một số cây thì cũng đang còn ít trái quá. Với một cái vấn đề như thế này lúc ở vườn nhà, nhưng mà em chưa chia sẻ được. Bây giờ thì tí nữa thì mới có cơ hội thì em sẽ về nhà em chia sẻ cái vườn đằng sau nhà có cái hiện tượng là bị sâu đục trái nha các bạn chị nhé. Những cái trái như mình này đục một cái lỗ nhỏ thôi, nếu mà mình để ý kỹ thì có khi mới sẽ phát hiện được. Còn nếu không để ý kỹ là nhiều khi là nó đục một cái cuống này ra thôi, là nó chui vào nó đục trái của mình trong đó. Nên là mình phải tăng cường thuốc bảo vệ cho nó nha các bạn chị. Cái cây này thì cũng phía dưới thì cũng có được một số trái này, nhưng cái dãy này các bạn chị nhìn thì cũng có mấy trái đã rụng hết rồi. Đấy, còn lại được 4 trái. 4 trái nếu mà giữ được thì được rồi. Đó, phía trên kia thì có số cành mà trái to to trên đẹp nhất đó thì bây giờ nó cũng đã to trái thì không anh chị. Đấy, cũng 2 trái có để gì không? 2 trái này, 2 trái, một trái sinh đôi và một trái kia thì cái trái nào mạnh hơn này, cái bên cạnh mạnh hơn là nó hút cái thằng bên cạnh là teo luôn. Đấy, mình chưa cần tỉa nó tự động nó teo đâu, nó bỏ nó đào thải một trái và nó giữ lại một trái nhá. Đấy, nên cái cây nó vẫn biết được là cái sức nó nuôi như thế nào và nó giữ được bao nhiêu và nó đào thải như thế nào các bạn chị. Nên là trái nhiều quá thì nó buộc nó phải đào thải sinh lý của nó. Này. Phía cái bông cổ ra sau thì hình như là rộng gần hết rồi. Bây giờ chỉ còn được níu kéo được một mớ cành đó, hy vọng thêm trái vào xuống dưới này. Đấy, cây này thì nhìn thấy cũng ít, cũng
chưa đếm được kỹ là bao nhiêu trái trên cây, nhưng mà nếu mà còn số lượng cái này thì vẫn thấy ít các bạn chị. Đây 4 trái này có khi nó đậu được cả 4 luôn này. Đấy, 2 trái ngồi này cũng thế. Cành thì nhỏ, nhưng mà nếu được thì mình sẽ cột cành lên nhá. Bây giờ em sẽ bước vào chia sẻ cho các bạn chị coi xem cái phân bón và thuốc xịt ngày hôm nay kết hợp những loại thuốc gì nhá. Lá thì xanh đen dày nhá, nó không nó vẫn ít rụng lá hơn ở vườn nhà. Ở vườn nhà sau nó đào thải lá rất nhiều luôn. Đây cũng thấy cũng hơn bộ lá kém nên là mình thấy hơi nó sót ruột các bạn chị. Bộ lá ngoài này thì nó cũng tương đối xanh nên là cũng đỡ lo hơn. Đấy, thì hôm nay ra em xịt những loại thuốc hôm trước đã mua rồi và hôm nay sử dụng lại các anh chị. Thì cái thằng siêu áo giáp này thì kết hợp xịt trên trái này, trên lá luôn này. Nhưng mà bây giờ hôm nay thì chỉ có xịt trực tiếp vào trái cái đã. Mà đầu tiên thì kết hợp thằng siêu áo giáp với thằng đồng đỏ này trộn lại để đi quét các cái gốc cây ở dưới để cho nó nấm nó khỏi xâm nhập lên và đồng thời nó đỡ hư cái gỗ rễ nhá. Mình bảo vệ nó trước cái canxi bo thì tăng cường cho trái này. Ốc Van Lano đây là chỉnh sửa trái này, chống rụng tầng rời này, và nói chung là nó cấp thêm dinh dưỡng cho trái. Đấy, đây là thuốc sâu dạng mát này, dạng sữa đấy, đây là thuốc sâu dạng sữa nha các anh chị. Nhưng mà mình cũng phải kèm theo một ít cái sâu dạng hôi này vô nó để cho nó có cái mùi hôi này, nó đẩy bớt những con khác bắt đầu khẩn tấn công lại để nó nghe mùi hôi nó bay đi nha các anh chị. Đây là cái chổi để mình dùng mình quét. Đây, trước tiên vào thì em sẽ pha thuốc vào trong cái lọ này. Đấy, siêu giáp với đồng đỏ vào đây và sẽ tiến hành đi quét từng gốc, sau đó quay lại sẽ xịt vào trực tiếp trong trái nhé. Đây, múc nửa cái bình nước này. Bây giờ em sẽ tiến hành đổ đồng đỏ và siêu giáp vào nha các anh chị nhé. Siêu giáp thì mình bỏ nhiều, còn đồng đỏ thì bỏ ít hơn chị. Đấy, siêu giáp màu xanh này chắc nhiều nước quá rồi, để còn chắc đến nước bớt nước ra. Đấy. Rồi, đồng đỏ. Quấy lên. Đấy, đánh sùi bọt lên, sau đó dùng cái chổi này đi quét nha các anh chị. Rồi bây giờ thì sẽ đi quét từng gốc. Có nhiều nhà họ dùng vôi bột họ quét các anh chị, nhưng mà vôi bột sợ quét vào những cái thân gỗ này, thân này thân mềm như cây cảnh của người ta là cây công viên người ta quét bằng vôi, nhưng mà vôi nó cây người ta thân gỗ mà thân này thân mềm, nhiều người họ bảo là quét vào là không tốt cho cái sầu riêng nên là cũng chưa dám quét. Thấy nhiều của bác anh chị nông dân là vẫn quét cái này nhiều nhé. Đây, mình quét lên này rồi cho nó thấm xuống dưới dưới đất, lòng đất luôn. Thấm dưới thì nó càng tốt, càng diệt được cho ấy các anh chị. Ở này số lượng nhiều thì các anh chị pha vào trong cái bình cái ống xịt thuốc sâu mà mang đi xịt nó nhanh hơn, nó phun vào nó nhanh hơn các anh chị. Đấy, những cái kẽ nứt này là nó hay bị tấn công này. Nó nứt rồi, những vết thương hở nó sẽ bám vào tút trong cái gốc thân của nó. Đấy, siêu giáp nó có màu xanh cộng với đồng đỏ là nó có chất diệt khuẩn. Siêu giáp nó là diệt khuẩn nha các anh chị. Đấy, mình chỉ quét ra tầm 40 phân, 30-40 phân này rồi là được rồi. Này, mấy chỗ nứt này. Đó. Sau nó khô là nhìn màu xanh lè, nó ngấm xuống nước xuống dưới nữa là mưa là về bắt đầu mùa mưa các bạn chỉ nhìn đất này. Đấy, đất ngày hôm qua có trận mưa nên đất đang còn ẩm ướt nhé. Nó mưa mấy bữa nay Tây Nguyên nó mưa cứ bữa được
cỡ 20 phút, nhưng mà nó đủ là mát rồi. Cứ làm quen dần dần, nó tăng mưa dần lên được, đợi sốc nhiệt. Chứ không có là nhiều khi nó mưa đột xuất mà nhiều quá thì dư nước thì lại sốc nhiệt. Đấy, cái nước là nó chảy xuống dưới nhá. Sau mưa nó có trôi xuống cái này xuống nữa là nhiều khi cái vấn đề nhỏ này thôi các anh chị, mình chịu khó một xí thôi nhưng mà nó sẽ giúp mình được lâu dài cả một quá trình làm trái luôn. Tại vì mình bỏ như này thì nó mấy con nấm bệnh nó cũng không thể trèo lên cái chỗ thân cây này mà nó lên phía trên để nó tấn công cái trái mình được. Mình mất công, mất ít tiền thuốc nhưng mà nó sẽ đảm bảo cho mình được lâu dài hơn. Đấy. Bảo vệ cả trái này, bảo vệ cả lá này, bảo vệ cả thân cây. Đấy, 2 cây. Tiếp tục sang cây này. Cái cỏ vừa rồi mới phát xong, bây giờ hắn lại mùa mưa nó nhằn lên các chị, nó phát sấp ra bây giờ các chị nhìn nè. Đấy, xung quanh này cỏ nó bắt đầu lên đây rồi. Đấy, cái chỗ xì mù này hôm trước là nó khô khô này, mưa bắt đầu nó thấm ướt lại, mình quét tiếp. Cái này mà không khỏi nữa thì thôi chứ, quét hỗ trợ nó liên tục. Đấy, rong rêu này các chị này, đồng đỏ nó diệt được cả rong rêu luôn nhá. Đó, cái vết rong rêu đó hôm trước xịt mà nó vẫn chưa chết hết. Rồi bây giờ quét vào thì nó sẽ chết luôn. Đây, trước này rụng cái diêm dưới đây thấy chưa? Cái lứa bông sâu ra là rụng rất nhiều nhá. Đây. Bông sâu này do mưa nhiều nữa là nó nước vào nhiều, nó mình tưới nữa là nó dư nước, nó rụng hết. Còn trái nào mà tồn tại được thì nó sẽ phát triển nhanh. Trong cái số bông sâu thì nó còn lại một số chắc vẫn có đậu đúng không chị? Nhưng mà không biết được bao nhiêu thôi, nhưng đậu vẫn có đậu. Nếu mà đậu được tầng trên cho mình kiếm lại đôi cành trái phía trên được. Tại phía trên nó nhăn to hơn, dồn dinh dưỡng nó nhăn to hơn nên là mình có thể nuôi được. Mấy chỗ u này sau này hay bị cấu trùng nó đẻ mà nó tấn công nó là đấy, nước chảy xuống dưới đó. Đấy. Vậy là xong 3 gốc, 3 cây 3 gốc, tiếp tục những cây khác. Đây như cái gốc này của bác chị này, gốc này trước là nó bị suy, cây nó bị vàng lá nha. Mà sau khi mình moi đất ra để cho nó băn cái bồn cho nó lòi cái cổ rễ ra thì bây giờ bác chị nhìn cái xung quanh cái cổ rễ nó bị giống kiểu như nó khô nứt cái vỏ bên ngoài nhá. Đấy, những chỗ này là sau này nó hay bị thối cổ rễ này, chỗ này đây. Những cái cây này trước giờ nó cũng đã có khi là bị ảnh hưởng thối cổ rễ rồi, mà cây nó mới bị vàng lá như thế. Nên là bây giờ nó phục hồi lại thì hy vọng rằng nó sẽ đừng có thối tiếp nhé. Tại vì cây này đến lúc bắt đầu giai đoạn cho quả thì bắt đầu mới có vấn đề các anh chị. Còn hiện tại bây giờ đang nuôi lá thì nhiều khi là nó vẫn phục hồi lại đó, nhưng mà khi mà bắt đầu có quả mà cạn chân dinh dưỡng mới bắt đầu nó hút không kịp chất dinh dưỡng thì lúc đó nó sẽ suy dần. Nên là mấy cái cây này là nguy cơ mà thối cổ rễ là rất cao như các anh chị. Nhờ. Thấy cái cổ dưới nó nứt nó khô. Quét xong cây này thì là xong hết mấy cây lớn các anh chị. Bây giờ quay lại sẽ dư thuốc này, nên là còn từng này nữa thì
quét luôn cho mấy cây sầu riêng con luôn các chị. Tại vì sầu riêng con thì nói chung mình cũng chưa cần quét cũng được, tại vì bảo vệ cho mấy cái thằng nuôi trái cái đã, rồi đợi xâm nhập cái đã. Còn cái thằng nuôi con mới có thì mình quét càng tốt, mà không có thì từ từ quét cũng được, không sao cả. Để nó đang hình thành thân mềm, nó đang còn nuôi lá với phát triển cây thôi, nó chưa ấy. Nấm nó xâm nhập thì mình cũng không sợ, mình thường xuyên mình xịt nấm trên cây cho nó là được. Đấy. Cây này thì ưu tiên cho nó đậm đậm một xí để cho nó ngấm xuống cái cổ rễ phía dưới đất các bác chị. Đấy, cho nó trôi xuống dưới, nó ngấm phía dưới. Đấy, đây những cây sầu riêng tơ lúc nhỏ. Này, những cái lỗ lỗ như này là nó hay tấn công vào cho nó đẻ trứng ở trong, mà nó xâm nhập chỗ trùng, nó tấn công, nó xì mụ cho nó quá chị. Đục thân. Này. Đây, những cái vết dưới này. Đấy, những vết trên này là hay làm tổ lắm. Đấy, sau khi pha siêu giáp và đồng đỏ các bạn chị, thì đi quét gốc cho cái sầu riêng lớn, và còn dư thì quay lại quét cho sầu riêng con luôn, kiểu một công hai việc luôn. Và bây giờ thì em sẽ tiến hành vào sẽ xịt siêu giáp này, canxi bo này, thuốc bảo vệ thực vật là dạng mát này, chỉnh sửa trái này, đấy, níu kéo tầng rời, chống rụng trái, rồi cho thêm ít thuốc hôi vô nữa để cho nó bảo vệ trái nha các anh chị. Tại vì có hiện tượng là đục trái rồi. Ở đây thì chưa để ý, nhưng mà ngoài vườn nhà là có hiện tượng là bị sâu đục trái rồi. Đấy, bây giờ siêu giáp thì sẽ cho nó một nắp này nhé. Nhiều khi mình xịt loãng loãng một xí cũng được, để cho nó đỡ ảnh hưởng đến cây. Sau này mà cần thì mình để tiếp tục mình tăng cường tiếp lần sau cho nó đỡ hơn. Nhiều khi mình pha nhiều loại thuốc với nhau thì đôi lúc sợ là nó sẽ bị ảnh hưởng kháng thuốc nhau hoặc là sao đó. Nhưng mà khuyến cáo thì nói chung thuốc nấm chỉ cứ xịt riêng ra thôi, còn mấy cái loại thuốc này thì có thể là xịt chung với nhau được. Đây là canxi bo nha các anh chị. Canxi bo thì cũng tăng cường một nắp cho nó. Cứ áng này thôi, em cứ toàn xịt là áng nắp này các anh chị. Chứ nếu mà xịt số lượng nhiều, người ta đong ra phi thì nó chuẩn hơn. Còn mình không bỏ phi thì nhiều khi nó áng thế thôi. Còn cái chống rụng tầng rời với chỉnh sửa trái này, nói chung là đây gì đây, thắt chặt tầng rời này, vỗ trái chạy trái này, chống rụng lập tức. Đấy, cái này là siêu chống rụng này. Nhưng mà không biết tốt xấu thì năm nay bắt đầu mới sử dụng, chưa biết thế nào. Cái này thì cũng cho hơn nửa nắp này thôi. Đấy, hơn nửa nắp nha anh chị. 3 loại rồi đấy. Bây giờ là đây là thuốc bảo vệ thực vật dạng sữa. Dạng sữa này thì đây nó còn một ít để chừa lại một ít ở nhà thôi. Đây, một xịt ít ở nhà để cho nó mấy trái, mấy 3 cây ở nhà các bác chị, 3 cây nhà bị sâu đục trái rồi. Và cho thêm ít thuốc hôi vào nữa nhé. Cái này thuốc hôi thì em sẽ bỏ một ít cho nó có mùi thôi các chị, nhiều quá sợ là nó ảnh hưởng đến trái. Đấy, còn tí như thế là cho nó có mùi rồi.
Đấy, sau khi phối trộn 1, 2, 3, 4, 5 loại, nhưng mà trong đó là 2 loại là thuốc bảo vệ thực vật, còn là 3 loại là thuốc bảo vệ siêu giáp, là bảo vệ trái, bảo vệ bên ngoài, bảo vệ các loại nấm khuẩn. Rồi canxi bo thì tăng cường dai cuống, chắc cuống, chống rụng. Và thằng áp quanh nano thì chống rụng cấp tốc, chạy trái, sửa trái. Nói chung là toàn là chất bổ không các anh chị. Đấy, một bình ở ngoài này thì một bình này là chắc khả năng là xịt thoải mái các anh chị. Do bây giờ số lượng trái thì nó cũng to hơn, nhiều hơn, nên mình xịt kỹ hơn thì nó cỡ bình này. Về trước thì xịt bằng cái bình cầm tay thì nó lâu hơn. Bây giờ trái hồi đó là trái đang nhỏ, bây giờ thì trái nó lớn rồi thì mình sẽ xịt bằng cái bình này. Và vài bữa nữa thì sẽ xịt bằng cái bình máy các anh chị. Chứ xịt bình này cũng không nổi đâu. Rồi bây giờ em sẽ bước vào quá trình xịt cho nó để bảo vệ nó nha các anh chị. Đấy, trước khi vào xịt cho nó thì mình sẽ khoác một cái áo mưa bên ngoài. Này khoác áo mưa cực kỳ nóng luôn, nhưng mà mình sẽ hạn chế được cái thuốc sâu nó bay vào người các anh chị. Đeo cái này vào nó hơi khó thở, vừa nóng mà nó còn khó thở nữa. Đó, bây giờ thì sẽ bước vào xịt bảo vệ tăng cường cho nó nha các bạn chị. Đấy. Một tay cầm và một tay làm thì cũng hơi khó một xí. Mình cũng muốn chia sẻ cẩn cẩn đến các bạn chị nên là chịu khó xíu đây. Đấy. Cái này xịt này đeo lưng thì nó khỏe hơn là cầm tay. Cầm tay mình phải dập nhiều lần các bác chị. Thì trên kia còn mấy trái ra sau rụng hết rồi. Mình đi săn quanh gốc là nó
xịt nó tương đối đều hơn các bạn chị. Đây như các bạn chị nhìn thấy cái cây này bây giờ là còn được mấy trái đợt sau này, 2 trái đợt sau là còn rụng hết rồi. Cành to thế mà lại không có trái. Đấy, xịt vô mà nó rụng trái luôn. Vậy là quét gốc xong và xịt tăng cường trên trái, bổ sung dinh dưỡng, chống rụng và nói chung các thủ tục của sầu riêng thì đã làm xong các anh chị. Đeo bằng bình đeo lưng nhé. Nói chung là ít thì mình sử dụng bình đeo lưng, nhiều thì phải dùng máy thôi. Nhưng mà bây giờ ít quá thì xịt trực tiếp trong trái. Vài bữa nữa thì em sẽ tiến hành xịt phụ cả tiêu, cả ngoài bộ lá của nó thì mình sẽ tiếp tục dùng máy. Và bây giờ thì nghỉ ngơi một xí xong là dọn đồ đạc sẽ về nhà, và em sẽ quét 3 cây lớn ở nhà với xịt cho nó, tiếp tục tăng cường cho nó nhé. Và có hiện tượng đục trái thì cũng sẽ chia sẻ cho các anh chị coi xem và lưu ý nhé. Tại vì nhiều khi mình phải quan sát kỹ thì mới biết được, chứ còn nếu không có rồi nhiều khi mình cứ nhìn qua là mình không thể phát hiện được là con sâu đục trái nó tấn công vào cái trái của mình đâu. Đấy, bây giờ thì cũng mệt quá nên ngồi nghỉ một xí đã, ngắm mấy cái sầu riêng nó đã phát triển từng ngày một. Đấy, công sức mình làm nhưng mà hy vọng rằng cái số lượng trái ít như thế này nó phải giữ, đừng rụng nữa, chứ nó mà rụng nữa thì hết trái luôn các anh chị. Tại vì cái số lượng năm nay sẽ làm bông kiểu là nó vẫn rụng nhiều, không đạt lắm. Số trước số sau, mà số sau bây giờ ra là hầu hết là nó bị đào thải nhiều. Còn số trước thì nó còn giữ lại, nhưng mà số trước kiểu là nó vẫn đi quét phấn nha các anh chị, nhưng mà sao nó không được đều trái. Có số thì bị méo giật lên, và những trái gì méo giật lên mà sau này không có thì buộc cũng phải lấy thôi. Nên là mình cũng có nhiều cái phức tạp, mà nhiều cành thì lại trái nhiều quá, mà nhiều cành thì lại không có trái nào, rụng hết. Đấy, nhiều khi cũng bất lợi chỗ đó các anh chị. Rồi bây giờ em sẽ dọn đồ mang về nha các anh chị. Đây, mang đi mang về cũng phức tạp, không đơn giản thế nào. Đây là xịt bằng tay, xịt bằng máy nữa thì dọn đồ đạc rồi khân đi khân về mệt lắm các anh chị. Đấy, đi một bữa mà các anh chị nhìn thấy không, là một mớ chai như này, lọ như này. Đây còn dư tí nó về pha thêm để về quét đầy gốc của nhà nhé, quét hết toàn bộ mấy cây con nữa rồi. Rồi bây giờ thì sẽ dọn đồ rồi đi về để chăm mấy cây sau nhà. Đấy, các bác chị cùng nhìn lại cái dàn cây này. Sang năm ước gì cái dàn cành nó sẽ to và nó sẽ làm được toàn bộ khu vườn đều được như cây này các bác chị. Đấy, làm được như cây này là đúng đạt luôn. Lấy đồ nét xong được đó. Nói chung cây này rải tán cũng đều khắp, và trái thì tương đối chạy trái to, nhân to, cuống mập. Và hiện tại thì trái vẫn đang còn rất nhiều. Nên là làm được một cây để cho nó đảm bảo trái và duy trì được cái lượng trái trên cây là cũng cực kỳ là khó khăn. Nên là cứ phải làm và học hỏi rất nhiều luôn. Học hỏi của riêng cái bản thân mình làm trên khu vườn của mình sẽ rút ra được nhiều kinh nghiệm, và học hỏi từ trên những trang mạng xã hội khác người ta bày rất nhiều, và mình sẽ cố gắng đúc rút được mỗi người mỗi ít để mình tiếp nạp vào trong khu vườn của mình nhé. Chứ tất nhiên là có người bày theo kiểu này, người bày theo kiểu khác, nhưng mà mình sẽ không
làm theo hoàn toàn, tại vì mình sẽ đúc rút ra những cái gì mà cảm thấy mình hay nhất, phù hợp với khu vườn mình nhất thì mình sẽ áp dụng vào, và nó hiệu quả thì mình sẽ phát huy thôi. Đấy. Và mong muốn được chia sẻ được những thước phim mà gần gũi nhất, những thước phim mà chân thực nhất về làm vườn và những cái quy trình làm của cái sầu riêng tới tất cả các anh chị cùng tham khảo. Bây giờ thì em đã có mặt tại vườn nhà rồi các anh chị. Bây giờ sẽ tiến hành quét gốc cho nó 3 cây này trước, xong bắt đầu quay lại xịt thuốc trên trái nhé. Và đây các anh chị nhìn này, đây là con sâu đục trái này, đó các anh chị nhìn thấy cái lỗ chưa? Đây, vừa đúng ánh sáng soi vào luôn, bên này nữa này. Đấy, nó đùn cái gai của mình này. Đây là góc kia này nhá. Đó. Còn cái chỗ này rõ nhất này. Đó, ánh sáng soi vào là rõ nhất, các bạn chỉ nhìn thấy không? Con sâu đục trái đó. Đây là mới nhìn thấy được một trái này là bị đục thôi nhá. Còn không biết những trái khác như thế nào. Có khi nhiều trái nằm ở trên cao hoặc nó khuất nằm trong mình không thể thấy được. Thì nó sẽ đục cái trong đó thì mình cũng chết dở. Đấy. Như hiện tại với cây này thì bây giờ bắt đầu là cũng đã thấy có hiện tượng chảy trái nó to hơn rồi các bạn chị này. Đấy, mấy trước thì nó dừng chân tại chỗ, nó bị teo uống do nó thiếu nước, là nguyên nhân do thiếu nước. Bây giờ mình tăng cường nước và bắt đầu bây giờ thì nó đã có hiện tượng chảy trái rồi. Còn lá vàng rụng thì nó vẫn cứ còn rụng, những lá mà đã chuẩn bị là vàng hung rồi thì nó rụng nha các anh chị. Đấy. Còn cái lượng trái thì nếu mà nó đang còn ấy thì nó vẫn đang còn có thể là đủ trái cho mình. Còn mấy cây này thì đường trước này thì nhiều rồi thì không nói rồi. Này, cái lượng lá đó, ngày tập phim ngày hôm qua em chia sẻ với anh chị nhìn thấy không? Lượng lá rất nhiều luôn. Và một số con gà thì nuôi thì nó trồng ra đây, nó cào này, nó cào cái bầy sầu riêng này, không biết có ảnh hưởng để sầu riêng không, nhưng mà nó cào chỗ này xong nó bươi ra chỗ kia, leo rét hết cái tầng rễ, sợ là ảnh hưởng đến bộ rễ các anh chị. Bây giờ nuôi không chờ không biết làm sao đây. Này. Cái này thì cũng bắt đầu cũng đã có hiện tượng là chạy trái to rồi, chưa? Trái nó bóng bẩy hơn, nó ú mà nó màu vàng tươi luôn, là nhìn nó nhăn to lắm các chị. Như cây trước đó, nó vàng mà nó nhăn to. Bây trước là nhìn nó ục thôi. Còn hôm nay thì nó nhìn nó sáng vàng rồi. Dưới thì cũng đầy rồi, trên thì cũng một mớ. Nói chung như cây này thì gọi là tạm ổn, chỉ mong đừng bộ lá đừng có rụng nữa thôi. Bộ lá cho nó duy trì để nó đấy, như mấy cái lá này là các bác chị đụng vào là rụng mất rồi. Coi như mình trước giờ mình nuôi thêm được một mớ cái lá nhỏ nhỏ này để lấy bộ lá thêm, thì được thêm bộ lá này rốt cuộc lại là mất hết những cái lá già này. Nên là nếu không có những cái lá mà mới thì sẽ không còn lá mà nuôi trái nữa. Tại vì cái lá vàng nó bây giờ cứ đụng là nó rụng thôi. Có nhiều cái nặng là rụng, còn cái nhẹ nhẹ thì nó chưa, nhưng cái nặng nó rụng hết. Đó bây giờ có chị nhìn không? Đấy, không nguy hiểm nhưng mà giờ đâu. Cây này thì đẹp rồi. Cái này lượng trái của nó thì cũng tương đối là nhiều rồi. Đấy. Chưa dám tuyển nhá, vì em để cho nó ổn định thêm một thời gian để cho mình xịt duy trì vào, mà lúc nào mà trái nó đạt được những trái như đó thì mình mới dám mạnh tay được. Đây, những cái cành này bây giờ các anh chị nhìn này, đó có trái nào đâu, nên là nhiều khi mình không dám tỉa những cái eo này đâu. Đấy, eo này thường nhiều quá người ta bỏ đi này, nhưng bây giờ mình bỏ đi lỡ mà nó rụng cái này cũng chết chợ, nên thôi cứ chấp nhận là ăn gian nó thêm một thời gian nữa để nó duy trì. Khi bước vào ổn định trái xong rồi mình sẽ quá trình mình tuyển lựa sau cũng được. Đấy. Nên đổ nét sau mà kém đấy. Trái trên là lỗ khụ luôn, trái như thế là nhìn thấy cũng hơi đà rồi các bạn chị. Sau này mình tuyển phát nữa là đúng đẹp luôn, được mấy cây đẹp ạ. Còn mấy cây thì chưa đạt lắm, mình mong bằng mấy cây mà được thì nó sẽ kéo lại cho mấy cây kém kia một xí để cho nó duy trì cái lượng trái cho mình nhé. Thì bây giờ thì cũng bước vào quét cái gốc và xịt thuốc thì lúc đấy cũng đã chia sẻ với anh chị rồi, thì cũng không chia sẻ nữa. Cái cây tơ này bây giờ nó ra chồi non này các anh chị nhìn không, bỏ ít phân vào nó bây giờ chồi non nó phóng ra các nách luôn, đẹp luôn. Còn cái bầu kia mình đã quấn cái chiếu lại thì bây giờ nó đã bắt đầu có trái lại rồi. Cũng một số trái đã ăn rồi các anh chị, là trên ổ cái cồi trái đây. Đấy, nó cắn còn cái loại nhỏ nhỏ xong thôi, nhưng mà mình quấn chiếu lại nó vẫn liền, mà gốc nó vẫn to ra và đồng thời nó đã bắt đầu là có trái lại. Đấy, nó vẫn sức sống của nó vẫn mạnh liệt nhé. Còn một cái loại xốp trong thôi, thế mà nó vẫn sống. Còn cái dàn sầu riêng thì buổi chiều tập ngày hôm qua em chia sẻ với các bạn chị thì nó cũng hơi vàng một xí,
Nhưng mà để em đứng sang cái góc này các bác chị cùng quan sát này. Chứ góc này thì nhìn nó hơi khó nhìn một chút. Thì ban chiều thì nó vừa nó ngủ mà vừa nó rủ cây á. Mình nhìn thấy cái lượng cây cái cây nó bị suy nó, nhưng mà bây giờ buổi sáng mà mát trời nó, ngày hôm qua có trận mưa nữa. Bây giờ bác chị nhìn lại này, cái bộ lá thì nó tương đối là cũng xanh chứ không đến nỗi nào đâu. Nhưng mà khi ban chiều thì mình thấy nó ngủ và nó sụp cây, nó cũng chán cây lắm. Đấy, bây giờ thì nhìn cây cũng tương đối để mà nuôi trái được. Và dàn trái ở trong cái 3 cây này thì cũng tạm ổn nha các anh chị. Đấy, chia sẻ một đoạn phim về cùng dàn diễn viên điện tử thì quét gốc cho nó, xử lý chống rụng trái, tăng cường bảo vệ, tăng cường canxi, rồi một số lưu ý về sâu lục trái. Đấy, các anh chị cùng tham khảo và cùng lưu ý nhé. Rồi, video cũng dài, xin phép kết thúc video tại đây. Xin cảm ơn và xin chào, hẹn gặp lại các bác anh chị ở các tập tiếp theo nhé.